Sinh thét lên kinh hoàng, tim cứng lại như có ai bóp. Mồ hôi lạnh chảy thành dòng ướt sũng bên sườn trái. Sinh vùng khỏi chăn, bàng hoàng ngồi dậy. Hóa ra Sinh đã vừa chập chờn thiếp đi. Ngoài cửa không có ai cả. Tấm màn hoa vẫn lất phất theo mỗi cơn gió lùa. Phía sau nó là ô kính tối thẫm, thi thoảng nhá lên một vài tia chớp yếu ớt. Sinh lắc đầu thật mạnh, cố trượt khỏi quán tính của những hình ảnh ma quái. Rượu vùng này ngấm thật. Sinh rót một cốc to nước lọc, ngửa cổ uống cạn rồi uể oải vào nhà vệ sinh. Nhìn bồn cầu ố vàng, Sinh ngán ngẩm kéo quần lên. Thôi, nhịn. Nước dưới họng xà thỉnh thoảng lại òng ọc trồi ngược, nghe như tiếng người đuối nước sắp chìm. Từ lần Sinh đọc cái tin về một người bị con rắn hổ trâu chui từ bồn cầu lên đớp, đi đại tiện, Sinh không bao giờ dám ngồi bệt, nhất là những hôm có mưa to, nước tràn ngược. Trong sâu xa, cái Sinh sợ không phải rắn, mà là một bàn tay nhớt nhát từ dưới thò lên. Sinh vặn vòi, cúi xuống vỗ nhẹ nước lên mặt. Nước lạnh buốt như ướp đá. Lỗ chân lông bắt đầu se lại, làm da mặt Sinh hơi ran rát. Đột nhiên, Sinh nghe thấy một tiếng thở dài khe khẽ sau lưng. Sinh ngẩng phát dậy, ngón tay đập vào thành bồn đau điếng. Sinh nhìn vào tấm gương loang lổ treo trên tường. Chỉ có đôi mắt Sinh đang đờ đẫn nhìn lại. Nước trên đầu chảy xuống ròng ròng. Sinh không dám vuốt mặt, vì chợt nhớ bà Sinh bảo ban đêm phải kiêng chải tóc, soi gương, vuốt mặt. Đó là dấu hiệu gọi ma về. Sinh né người khỏi tấm gương, sợ bỗng nhiên nhìn thấy có người trong đó đứng sau lưng. Sinh đi giật lùi ra ngoài, không tắt điện. Cái bồn cầu ố vàng lại tiếp tục một tràng uất ức. Sinh trèo lên giường ngồi, tựa vào tường, không dám quay lưng ra cửa, cũng không dám quay lưng vào nhà vệ sinh vì cảm thấy rất lạnh sau gáy. Sinh bật lửa châm thuốc, với tay lấy điện thoại xem giờ. Màn hình trắng xóa với 4 số 0 tròn trĩnh, sang canh. Đúng lúc ấy, bóng neon sáng rực lên rồi vụt tắt. Sinh ngồi chìm trong bóng tối, không biết phải làm gì. Mỗi lần rít điếu thuốc, ánh lửa lóe lên soi rõ mấy ngón tay Sinh đỏ lợt, ma quái. Sinh dụi thuốc, nằm trong trong nhìn lên trần. Trần nhà tối đen, vọng xuống những tiếng rì rầm miên man của cơn vần vũ thượng du. Mưa đã nhẹ hạt hơn, chỉ còn tiếng gió u u buồn tẻ thổi luồn qua khe cửa. Không còn thấy ánh chớp nữa, và bóng tối như đặc quánh lại. Sinh bắt đầu thấy mỏi lưng, định giờ mình nằm nghiêng. Bỗng Sinh mơ hồ cảm thấy trong phòng có thêm một người. Hình như ai đó vừa ngồi ghé lên giường cùng Sinh. Sinh ngửi thấy mùi hơi nước lạnh lạnh và mùi đất ẩm ướt, thoang thoảng lẫn cả mùi cây cỏ thối rữa.
Sinh nằm cứng người vì sợ. Tim đập rộn lên nhoi nhói. Sinh thu hết sức lắng tai và không hề nghe thấy có tiếng động nào cả. Đêm đen mịt mùng như bịt mắt. Sinh không nhìn được, nhưng Sinh có thể cảm thấy đang có một ai đó trên giường cùng Sinh. Một đôi mắt đen thăm thẳm đang chăm chú nhìn Sinh từ phía cuối giường. Đôi mắt không có lòng trắng là cô gái đó, cô gái váy trắng bí ẩn lúc tối, cô gái đi chơi với bạn vào đêm trăng xuông không có mưa. Cô gái trùm khăn vải xô, nhìn qua ô cửa lúc Sinh đang chập chờn ngủ. Cô gái không sợ ma, chỉ sợ người, và cô ấy đã ở đây từ 3 năm trước. Đầu Sinh quay cuồng với một loạt dấu hiệu chợt ùa về. Sinh lờ mờ nhận ra một điều, dường như cô ấy đang ở quanh quẩn bên Sinh suốt từ tối đến giờ. Và bây giờ cô ấy đang ở đây,